ra mẹ. Mẹ. Rồi Quỳnh ngồi xuống subscribe đi, Quỳnh mới đi chợ về hả? Muốn đi chợ về. Quỳnh đi chợ mua gì vậy? Mua trứng đó màu gì? Ở đâu? Màu hồng. Subscribe, đó là con gì? Con mèo. Mèo gì? Con mèo. Con mèo gì vậy con? Con mèo. Mèo đó màu gì? Kitty. Mèo gì? Kitty. Mèo Kitty. Sao con không lấy con mèo ra? Rồi con subscribe trứng khác đi. Đây ạ. Để lại hả? Đây là không được, để đó đi. Rồi mở trứng khác đi. Ở trứng nhỏ. Mở trứng nhỏ hả? Wow, con gì? Con vịt để làm gì? Làm gì? Cô cắt. Chuột hả? Con cô bó. Wow, nhiều trứng quá ta. Rồi, mình mở ra đi. Mình mở trứng ra đi. Mở không được hả? Cố lên. Hay quá ta. Con gì nữa vậy? Con người chung. 2 con vịt luôn. Ở trứng nhỏ. Ở trứng mực. Wow, con gì vậy? Con bò. Khủng long. Sợ không? Con của ông chịu quá. Khủng long kẹo á hả? Kẹo đâu hết rồi? Mẹ đừng chịu hết à. Mình ăn kẹo hết rồi hả? Ăn kẹo nhiều quá hay sao? Không. Ăn kẹo nhiều quá là bệnh đó, là bác sĩ chích đó. Còn mà, còn 2 trứng mình chưa mở ra mà. Giờ mình làm cái gì?